Xin kính chào quý vị và các bạn. Hoàng Vân đang đến với tập mới của series Yêu thương chữa lành. Đây là chuỗi các video ghi lại những câu chuyện thật, con người thật đã vượt qua những căn bệnh nan y và các triệu chứng bất thường có ảnh hưởng đến sức khỏe tinh thần và thể chất bằng một phương pháp đặc biệt mà khoa học thế giới chưa từng biết đến. Mục đích của phương pháp này mang đến cho chúng ta một góc nhìn mới về căn nguyên gây bệnh và sự quan trọng của việc thay đổi trong quá trình chữa lành mà chúng tôi gọi là chuyển tâm khỏi bệnh. Nội dung trong tập này chúng ta sẽ cùng đến với câu chuyện của gia đình em Yến thông qua lời kể của hai mẹ con. Vì thương con bị trầm cảm và thường xuyên nổi nóng mất kiểm soát, mẹ của em đã đưa em đến các bệnh viện để chữa trị. Đáng chú ý hơn, hai mẹ con thường viện cầu đến tha lực của các đền chùa miếu mạo. Mặc dù tốn không ít tiền của, thế nhưng tình trạng vẫn không có tiến triển tốt đẹp. Những rối loạn vẫn thường xuyên xảy ra trong cuộc sống, làm cho gia đình bị xáo trộn, ít nhiều ảnh hưởng đến hạnh phúc. Vậy em Yến đã tìm được phương pháp chữa lành tận gốc như thế nào? Xin mời các bạn cùng theo dõi video ngay sau đây. Cơ duyên nào mà chị Hiền đưa cháu lên trên này chị? Em cũng được biết qua một bạn Thành, em Thành ấy, em Thành bên phòng cháy chữa cháy ấy. Thế em gặp mẹ con nhà em thì em thấy cháu nó bị bệnh như thế thì em hỏi thôi được em giúp, em đưa chị lên trên này gặp thầy. Thế là may nhân duyên lên được gặp thầy ở nhà thì giúp con cháu, thầy nhận giúp cho. May quá. Bệnh của cháu là bệnh của cháu là gần như là cái dạng như là trầm cảm. Em rồi lúc thì vui lúc buồn. Con hay bị đau đầu hay là cũng sinh ra tính nóng. Bị đau bực bội ấy. Thế có đánh ai chưa? Con thì ngày xưa thôi chứ bây giờ thì không. Thế hả? Năm nay là con năm 2 là con đại học đúng không? Vâng. Đại học năm mấy nha? Thì ra là năm 4 ấy, nhưng mà con này đang dừng học để đến đây chữa bệnh. Thế hả? Con học ngành gì? Y học cổ truyền. Nhưng mà từ hôm em cho con lên đây được thầy chữa trị cho thì là hôm nay là ngày thứ 7, cháu đã tỉnh táo và sinh hoạt như một người bình thường và không nóng tính nữa. Bình thường thì cháu mà lúc mà cháu mà không uống thuốc thì là cháu lại cứ nóng tính, khó tính hay cáu gắt. Dạ, trước đây chị đã đi bao nhiêu cái bệnh viện rồi chị? Em cũng đi tất cả các cái viện mà chữa về sức khỏe tâm thần của Hà Nội mình này, Bạch Mai rồi bên sức khỏe tâm thần 1 Trung ương em cũng cho đi, rồi bệnh viện bên Mai Hương. Vâng, em cũng cho điều trị 3-4 bệnh viện của Hà Nội mình rồi. Họ chẩn đoán là cháu bị chẩn đoán cháu là rối loạn lưỡng cực và cứ cho uống thuốc suốt. Như vậy thì kể như trước khi mà con đến đây thì mẹ Hiền đưa con đi đâu? Mẹ con đưa con đi lễ nhiều nơi lắm. Đi lễ hả? Đi lễ ở đâu? Đi lễ đủ các đền phủ, xong là đi cả chùa, cho con ở chùa nữa. Đấy mà cũng chưa thấy chuyển biến gì. Thế thì khi mà chị đi các chùa thì cháu có đỡ không vậy? Chị đến các cái đền miếu mạo hoặc chùa chiền thì cháu có đỡ không? Em không đỡ đâu. Tính ra gom lại thì con đi, mẹ Hiền đưa con đi khoảng bao nhiêu nơi rồi? Hình như con nghe mẹ con nói là khoảng gần 200 triệu rồi. 200 triệu. Vâng. Khi mà em uống thuốc, dùng thuốc này, rồi khi mà em tham gia vào những cái gọi là viện cầu đến những thế lực tâm linh ấy, thì em không có được một kết quả gì hết. Nhưng mà thế vì sao gia đình và em vẫn tiếp tục đi theo những con đường đó? Có một cái động lực nào không? Hay là vẫn cứ đặt niềm tin như vậy mà mặc dù đã trải nghiệm và không có cảm xúc gì? Nó giống như là không còn cách nào để mà, không còn nơi nào để mà nương tựa ấy chị. Thì chỉ còn cách là nương vào niềm tin, gọi là liều thuốc chữa lành tinh thần đó. Thì cũng như thế, mà theo cái nền văn hóa của Việt Nam thì cái tín ngưỡng nó ăn sâu vào máu rồi, nên chỉ còn cách đấy thôi đó. Nhưng mà bản thân em là một người học về y dược thì em lý giải như thế nào về hiện tượng của chính mình? Hiện tượng của chính em là do căng thẳng thần kinh, stress này, thì nó dẫn đến là các cái sóng não nó hoạt động không được bình thường đó. Nó không như bình thường. Căng thẳng đó đến từ đâu? Em có tìm truy về cái gốc đó không? Dạ có. Thứ nhất là hồi bé thì em cũng hay bị bạo lực gia đình. Thứ hai là việc căng thẳng về học tập nữa. Thì em nghĩ đó lại là cái nguồn gốc của em rồi à? Vâng.
Như vậy thì khi đến đây thì là thầy lại giúp cho em chữa bệnh, và cái quan điểm về gốc của thầy đó nó lại khác với những gì mà em suy nghĩ. Em thấy cái gốc đó với cái gốc của em suy nghĩ là cái nào là nó phù hợp hơn, là giải thích cho hiện tượng của chính em. Sau khi em khỏi bệnh thì em tin là cái lời giải thích của thầy nó hợp lý hơn. Là thầy giải thích như thế nào? Thầy giải thích là do thế giới phi vật chất nó tác động vào mình, chứ không phải là do Và cái nguồn gốc của cái phi vật chất đó nó đến từ đâu? từ các thế giới bên ngoài. Những cái tác nhân mà phi vật chất tác động lên mình thì sẽ khiến mình không còn là mình nữa. Có khoảng 3 cái vong. 3 cái vong luôn? Vâng. Nam hay nữ không? Vong nam ạ. Người Trung Quốc. Vâng. Nó muốn cái gì ở con? Thực ra thì nghĩ là nó muốn cái chắc là muốn cái thể xác của con ấy. Lúc bây giờ con có làm chủ được con không? Gần như là không ạ. Vâng. Cái đó bắt đầu từ bao giờ? Bắt đầu từ rõ ràng nhất là khoảng lớp 11. Lớp 11 là nó bắt đầu rõ ràng. Lớp 11. Vâng. Trong trường hợp nào cụ thể nào con nhớ không? Con thì chắc là con quậy nhiều quá nên là cũng không thể nhớ rõ từng trường hợp được. Quậy là quậy sao? Như là đập phá đồ ấy ạ. Tiếng á? Vâng. Đập phá luôn? Vâng. Đập phá ở trường luôn? Ở nhà. Ở nhà. Vâng. Chẳng hạn đập cái gì là quý nhất? Có đập tivi không? Con chỉ đập bàn thôi. Vâng. Với một cái tâm trạng người mẹ thì nhìn con mình bệnh như thế này thì chị có cảm giác sao? Nói chung là thương lắm, mà xót ruột lắm anh ạ. Đấy, vâng. Thế là cũng cơ duyên may là lại gặp được gặp thầy cứu cho. Thì mới có mấy ngày thôi mà cháu đã trở lại với như bình thường, tính lại như nữ tính, không cáu gắt nữa, mà cũng không dùng một loại thuốc nào cả. Bây giờ tình trạng của con như thế nào? Tình trạng sau khi ở đây 1 tuần và được thầy chữa bệnh cho thì con cảm thấy là rất là tinh thần rất là thoải mái. Đúng rồi. Đó, bây giờ quay trở lại cảm thấy mình dịu dàng hơn xưa. May mắn cho con là mẹ biết được là con bị vướng mắc cái gì đó, thành ra cũng không có những cái xung động để kích động thêm cho con đó, thì con cũng gặp được người mẹ như vậy cũng là rất là hạnh phúc rồi, cũng là một cái may mắn trong cuộc đời của mình. Con có dự kiến gì trong tương lai không? Con có dự kiến là đi sang Nhật. Thế hả? Vâng, sang Nhật làm điều dưỡng. Tức là con sẽ học ở Nhật. Vâng, nhưng mà con phải học xong đại học đã chứ hả? Con sang đấy làm cũng được, con chuyển hướng sang làm điều dưỡng. Tức là không cần phải học đại học đúng không? Vâng. Các bạn thân mến, chúng ta vừa lắng nghe câu chuyện của gia đình em Yến. Thông qua phóng sự lần này, chúng tôi mong muốn mang đến cho các bạn một góc nhìn mới về những biểu hiện lạ, một góc nhìn nằm ngoài những gì mà khoa học và y học thế giới đã từng biết đến. Vậy bạn có suy nghĩ gì về trường hợp trong video lần này? Mặc dù kết quả chưa phải là đại trà, nhưng cũng đã mở ra cho chúng ta nhiều câu hỏi xung quanh phương pháp trị bệnh tận gốc, không sử dụng thuốc, không cầu cúng, không tiếp xúc và hoàn toàn miễn phí. Chúng tôi hầu mong các nhà khoa học, y học, nhân chủng học sẽ đưa ra nhận định và có nghiên cứu về vấn đề này để giúp cho con người tìm được phương pháp phục hồi mới trong tương lai. Và bây giờ, xin mời các bạn cùng thảo luận với chúng tôi ở bên dưới video nhé. Nếu bạn thấy hữu ích, hãy chia sẻ nó đến nhiều người hơn. Và bạn cũng đừng quên nhấn nút theo dõi kênh Bông Sen Yêu Thương để không bỏ lỡ khi các series của chúng tôi có tập mới. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại. Mọi thông tin liên hệ hãy gửi đến cho chúng tôi thông qua địa chỉ thư điện tử bongsenilthương@gmail.com.